Xin chào các bạn gần xa. Bữa nay mình sẽ mở cái trái sầu riêng này ra, sầu riêng tươi ha, ở Mỹ ha. Rồi mình sẽ cho các bạn biết một cái sự thật, một cái bí mật về cách ăn sầu riêng ha. Có nhiều người mang sầu riêng nhưng mà sợ cũng như là nóng hay là nổi gàn hay là nổi mụn được ha. Mình có một cái cách bí mật mình sẽ bật mí trong cái video này cho các bạn coi ha. Sau khi mình mở mình ăn xong rồi mình sẽ giải thích cho các bạn thôi. Ăn một thùng sầu riêng luôn cũng không bao giờ bị gàn nổi mụn hay là bị nóng vô người ha. Tại vì chị của mình mua cái thùng sầu riêng này rất là nhiều. Mình ăn từ bữa chủ nhật tới bữa nay là ăn liên tục 3 bữa, ngày nào cũng ăn 4-5 múi á, mà múi bự á. Từ thứ bảy lần, đúng rồi, thứ bảy. Thường sầu riêng chín thì các bạn biết rồi, mùi nó thơm ha, mà cũng dễ mở thôi. Sầu riêng mà khó mở á, mình cũng có mở những trái khó thì nó bị, tại vì nó khó là tại vì nó chưa có già, nó không có chín tới, nó còn non. Còn mà sầu riêng chín rồi á, các bạn chỉ cần nhìn theo cái múi ngay cái chính giữa của cái độ u của cái múi sầu riêng á, ví dụ nó u như nè, canh làm sao ngay chính giữa thì các bạn lấy tay tét nhẹ nha, nó nứt ra, thấy không, thấy nứt không đó, mình tét nhẹ nứt. Còn không thì mình bắt đầu từ dưới đít cũng được. Mình nhìn vô thì tự nhiên mình thấy một cái lằn, nó có vẻ như là nó có cái lằn thẳng xuống vậy, thì khi mình bỏ vô mình tét ra là nó sẽ tét ra rất là... Bây giờ á mình sẽ ăn thử muối cho các bạn coi ha, để coi cái hột nó lép cỡ nào ha. Thấy muối ngọt quá, nó ngọt, nó béo mà nó mùi lắm. Các bạn coi nè, cắn một phát một miệng luôn, và coi nào cái hộp sầu riêng nè, đắp xẹp luôn, ngon ghê chưa ha. Thấy sầu riêng không? Quá đã. Trời ơi, cái hồi nhìn ăn cơm luôn quá. Ngon quá, chịu không nổi. Cái này á giờ đang có mua ăn tiếp cho đáng tiền, chứ để trái mùa cái mình đem mua ăn, mua về ăn bỏ hết, ăn không được, hết sượng nữa, đông đá nữa. Ngon quá. Văng cục rớt. Mua một cái muối sầu riêng ha, mình ăn thử các bạn, nhìn thấy ngon quá.
Ngon, được, ngon, chuẩn. Cho cameraman ăn miếng để quay phim hồi nước chảy tùm lum, hư máy camera hết. Rồi cho các bạn coi à, cái này á là mình mở hai chính giữa hai bên, cái này là cái khía mà khía lép này các bạn thấy không, khía lép có muối nhỏ xíu xíu nè, đó nghe thấy không, muối nhỏ xíu nè. Hồi nhỏ lúc mà mình là còn nhỏ mình thích ăn này không, tại mình ngu ha, thấy mấy nhỏ xíu ô dễ thương quá, ăn thấy ngu không. Giờ mình lớn mình khôn, mình lựa mấy muối bự bự ăn vô đã. Ok, cảm ơn. Để video của mình không bị dài thì giờ mình sẽ bật mí các bạn một cái bí mật về cách ăn sầu riêng ha. Ăn sầu riêng không bị nổi mụn và không bị nóng, dù có ăn bao nhiêu cũng được, cả chục ký cũng được. Khi mà các bạn mở sầu riêng ra rồi á, nó còn cái vỏ nè, các bạn đừng dục để qua bên. Mình ăn sầu riêng xong xuôi hết rồi, mình bỏ nước lạnh nha, mà đặc biệt là chỉ nước lạnh chứ đừng bỏ soda, bỏ bia, bỏ rượu vô đây thì nó không quớt nha. Bỏ nước lạnh vô đây, đầy vô đây, xong rồi mình uống cái nước lạnh này thì mình bảo đảm với các bạn là nó sẽ không bao giờ bị nóng trong người. Giờ các bạn làm thử đi ha, rồi các bạn sẽ thấy là nó có work hay không. Khi mà các bạn làm thử các bạn thấy nó work rồi đó, thì mình sẽ có một cái video kế tiếp là mình giải thích tại sao mình biết được cái bí mật này và mình học hỏi nó từ đâu ha. Giờ mình uống cho bạn thôi, uống để em hồi nổi mụn, mà dạo này ăn dữ quá. Vậy thôi, mà ăn nếu mà sầu riêng ngon ngọt mà béo bắt buộc hồi cũng phải khát nước rồi, người ta sầu riêng nó quá ngon. Rồi cảm ơn các bạn nha, các bạn thích thì đăng ký vô kênh của mình ha. Rồi có ai có câu hỏi gì về sầu riêng thì cứ hỏi mình đi, mình có nghiên cứu về sầu riêng nhiều lắm. Rồi chào các bạn.